đô sau mỗi 3 năm. Duy trì điều này ít nhất cho đến khi chúng ta đạt quy mô là 500 nhân sự, chính là chúng ta sẽ ngừng đầu tư để thúc đẩy phát triển từ việc là chuyển sang một địa điểm văn phòng hoàn toàn mới có khả năng mở rộng với một quy mô lớn. Công ty đã đầu tư một khu vực đào tạo khang trang hơn và tiên tiến hơn, và điều này khẳng định rằng là đào tạo chính là mục tiêu quan trọng nhất của chúng ta. Và sang năm tới công ty sẽ đào tạo về quy trình về con người theo tiêu chuẩn quốc tế với TMV với mục tiêu